Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Bảy ngày 30 tháng 11 năm 2019. Kính mời các bạn xem bản tin ra luật miễn thị thực cho cả Trung Quốc và đặc khu kinh tế. Hàng trăm ngàn người dân Việt Nam đã từng biểu tình trong cả nước phản đối dự luật đặc khu. Nhưng giờ đây Việt Nam lại tiếp tục thông qua luật miễn thị thực cho người nước ngoài để họ thoải mái ra vào lãnh thổ Việt Nam, kể cả các thành phần buôn người, ma túy và khủng bố quốc tế rất dễ dàng trà trộn vào đây. Và thông qua những việc này thì hành động rửa tiền của những đối tượng đó chắc chắn sẽ được đẩy mạnh trong thời gian tới. Và quốc tế bắt đầu đăng tải về việc Việt Nam thay đổi chính sách này. Đặc khu kinh tế và chuyện miễn thị thực. Đây là hình ảnh biểu tình chống hai dự luật đặc khu và an ninh mạng hồi giữa năm 2018. Người Việt Nam lại sôi sục khi hơn 404 đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 14 tham dự kỳ họp thứ 8 vừa bỏ phiếu thông qua dự luật sửa luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài. Theo luật mới, ngoại kiều sẽ được miễn thị thực vào khu kinh tế ven biển nếu thời gian cư trú dưới 30 ngày. Và điều luật này có một số quy định và yếu tố khá mơ hồ. Đây là hình ảnh các đại biểu Quốc hội bấm nút thông qua dự luật sửa đổi luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài hôm 25 tháng 11 năm 2019 vừa qua tại Quốc hội Việt Nam. Luật mới giao thẩm quyền miễn thị thực vào khu kinh tế ven biển cho chính phủ kèm theo điều kiện phải có sân bay quốc tế, có không gian riêng, có ranh giới địa lý xác định cách biệt với đất liền, phù hợp với chính sách phát triển kinh tế xã hội và không làm phương hại đến quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của Việt Nam. Và với việc luật miễn thị thực cho người nước ngoài bao gồm cả Trung Quốc thì coi như một phần của dự luật đặc khu đã bắt đầu được đưa vào thực hiện. Điều đó khó tránh khỏi việc Trung Quốc sẽ cho người tràn sang mua gom tất cả các bất động sản và những khu vực kinh doanh này và đẩy người Việt Nam và doanh nghiệp Việt Nam ra ngay khỏi lãnh thổ của họ. Và báo chí quốc tế cũng đăng tải như sau. Đây là hình ảnh người dân Việt Nam xuống đường biểu tình phản đối dự luật đặc khu vào tháng 6 năm 2018. Với những điều kiện như vừa kể trên, ai cũng có thể nhận ra đó là một cách thực thi một phần tinh thần của dự luật về đơn vị hành chính, kinh tế đặc biệt mà người Việt Nam coi gọi là luật đặc khu. Dự luật từng kéo cả nước ra đường phản đối hồi giữa năm ngoái, thành ra Quốc hội khóa 14 phải gạt ra khỏi chương trình nghị sự của kỳ họp thứ 5. Sở dĩ người Việt Nam dị ứng với luật đặc khu và mới đây phẫn nộ vì luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài là vì trong khu vực kinh tế ven biển có bóng dáng đặc khu và miễn thị thực cho ngoại kiều có thể mở thêm một con đường khác cho người Trung Quốc tràn vào Việt Nam ào ạt trong thời gian tới. Tuy nhiên, vấn đề không phải chỉ có vậy. Vì bị người dân biểu tình phản đối rất dữ dội khi chính quyền định ra luật đặc khu nên chính phủ Việt Nam đã tìm mọi cách lách luật và đã mở ra từng phần. Đây là bản đồ 3 đặc khu hành chính được chính phủ Việt Nam dự kiến đưa ra nhưng đã bị người dân phản đối mạnh mẽ nên đã phải tạm dừng lại. Và để gần lại các bạn sẽ thấy rất rõ hình ảnh của những đặc khu này đã được đánh dấu sẵn trong bản đồ và nhiều nơi có thể kinh doanh, casino và rất nhiều những mảng khác. Và dường như ở đây sẽ có lợi rất nhiều cho Trung Quốc. Năm ngoái, khi giới thiệu chủ trương thành lập cùng lúc 3 đặc khu gồm có Vân Đồn, Quảng Ninh, Bắc Vân Phong, Khánh Hòa và Phú Quốc, Kiên Giang, hệ thống chính trị và hệ thống công quyền Việt Nam giải thích là để thử nghiệm thể chế, gia tăng thu hút đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao, phát triển kinh tế. Năm nay, tuy vẫn chưa thể khai sinh đặc khu, nhưng hệ thống chính trị và hệ thống công quyền Việt Nam vẫn tìm mọi cách để giúp các khu kinh tế ven biển mang tính chất như đã từng mô tả về đặc khu, cho dù thực tế đã và đang chỉ ra các khu kinh tế ven biển không hữu hiệu. Và trước đó, Việt Nam đã cho thành lập và đầu tư tiền ngân sách vào rất nhiều khu kinh tế ven biển, nhưng hiệu quả vẫn rất thấp và lỗ thì triền miên. Và tất nhiên, thông qua những việc này thì các quan chức và qua những sân sau để xây dựng và cấu kết với nhau thì họ có thể rút tiền và rút ruột ngân sách một cách rất dễ dàng. Việt Nam hiện có 18 khu kinh tế ven biển, chiếm 730.553 ha mặt đất và mặt biển. Đây là hình ảnh khu kinh tế Chu Lai ở Quảng Nam. Tuy nhiên, miền Trung, khu vực đầu tiên có khu kinh tế ven biển, tức là khu kinh tế Chu Lai Quảng Nam được thành lập vào năm 2003.
Sau này có thêm hàng loạt khu kinh tế ven biển khác nữa như khu kinh tế Dung Quất, Quảng Ngãi vào năm 2005, khu kinh tế Hội Nhơn, Bình Định 2005, khu kinh tế Chân Mây, Lăng Cô, Thừa Thiên Huế 2006, khu kinh tế Vân Phong, Khánh Hòa 2006, khu kinh tế Nam Phú Yên 2008 vẫn không thể thoát ra khỏi cảnh đói nghèo. Cho tới năm ngoái, trừ Đà Nẵng, Khánh Hòa có thể đóng góp cho ngân khố, các tỉnh còn lại đều ngửa tay xin chính quyền trung ương trợ giúp. Thì như vậy là với những cái phát triển từ rất lâu như thế này thì các ngân sách của các địa phương đa số vẫn phải xin trợ giúp vì không đảm bảo được cái chi tiêu của mình. Và tiền ngân sách đã đầu tư ngày càng nhiều vào các khu kinh tế trải dài khắp cả nước, nhưng sự thiếu đánh giá của các tổ chức độc lập vì thông tin của chính quyền không minh bạch đã đem đến rất nhiều những câu hỏi từ người dân. Đây là cảnh xây dựng dang dở tại khu kinh tế Chân Mây, Lăng Cô tại Thừa Thiên Huế. Chỉ tính từ đầu thập niên 2000 đến cuối năm 2010, tổng vốn đầu tư cho các khu kinh tế ven biển ở Việt Nam đã xấp xỉ 170.000 tỷ đồng. Tuy hệ thống công quyền Việt Nam chưa công bố từ năm 2010 đến nay đã rót thêm bao nhiêu tiền cho 18 khu kinh tế ven biển ấy, song có thể đoán chắc con số đó không nhỏ, không thể dưới mức hàng trăm ngàn tỷ đồng nữa. Nhưng ban quản lý khu kinh tế ven biển nào cũng than thiếu tiền, chưa được đầu tư đúng mức, thành ra hiệu quả chưa như mong đợi. Thì với cái đà kinh doanh như vậy thì rõ ràng là nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa do ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vẫn thúc giục người dân phải đi theo là ngày càng có những dấu hiệu phá sản. Và ngoài ra tiền ngân sách đã đầu tư ngày càng nhiều vào khu kinh tế trải dài khắp trong cả nước, nhưng những điều đó vẫn chưa đem lại cái hiệu quả cho người dân. Đây là hình ảnh hiển thị bỏ phiếu trực tiếp của đại biểu Quốc hội ở Việt Nam hôm 25 tháng 11 thông qua dự luật sửa đổi luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài. Tại sao hệ thống chính trị, hệ thống công quyền của Việt Nam không xem xét chấn chỉnh 18 khu kinh tế ven biển hiện hữu để chúng tạo ra những hiệu ứng thật sự tích cực cho kinh tế xã hội Việt Nam, mà chỉ bận tâm suy tính và tìm đủ mọi cách để hỗ trợ cho vài khu kinh tế ven biển mang các đặc điểm có sân bay quốc tế, có không gian riêng biệt, có ranh giới địa giới rõ ràng được xác định, cách biệt với đất liền, kể cả sửa luật về chuyện xuất nhập cảnh của người ngoại kiều để miễn thị thực nếu cư trú dưới 30 ngày. Thì đây là câu hỏi đang được đặt ra và chính Quốc hội Việt Nam thời gian qua đã bấm nút thông qua dự luật này và đã biến thành luật. Và bên cạnh đó, các công ty đầu tư bất động sản thường có liên hệ rất chặt chẽ với các nhà làm chính sách để cùng nhau thâu tóm đất đai, và điều đó đã dẫn đến những hậu quả khôn lường. Đây là cái bài báo trong nước phản ánh tình trạng thâu tóm đất đai tại Phú Quốc. Thực trạng đất đai ở Vân Đồn, Bắc Văn Phong, Phú Quốc bị thâu tóm từ trước có liên quan gì đến chuyện Chủ tịch Quốc hội Việt Nam khuyến cáo các đại biểu còn ngần ngại với luật đặc khu rằng Bộ Chính trị đã kết luận rồi, phải bàn để ra luật, bà nói vậy. Thất bại trong việc ban hành luật đặc khu để thử nghiệm 3 đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt khiến nhiều ngàn tỷ đồng mà các nhà đầu tư đổ vào đất đai ở Vân Đồn, Bắc Văn Phong, Phú Quốc bị đóng băng. Hoạt động của sân bay quốc tế Vân Đồn, tức là phi trường đầu tiên do tư nhân đầu tư, tổng vốn đầu tư dự kiến là 7.400 tỷ, trở thành eo uột, tác động như thế nào tới nỗ lực dùng luật khác miễn thị thực cho ngoại kiều? Thì đây là câu hỏi được đặt ra, vì rõ ràng với những cái đầu tư như vậy và đón đầu, nhưng các nhà làm chính sách đã không thể thông qua được việc luật đặc khu và dẫn đến nhiều những hệ lụy tiếp tục sẽ tái diễn. Và không chỉ có giặc ngoài là nhà cầm quyền tại Bắc Kinh đang tìm mọi cách để thôn tính lãnh thổ của Việt Nam trên Biển Đông, mà ngay cả các lãnh thổ trên đất liền của Việt Nam cũng bị Trung Quốc và các nhóm thâu tóm trong thời gian qua. Đây là hình ảnh tại huyện đảo Phú Quốc. Cho dù người Việt Nam vẫn nhắc nhau phải luôn đề phòng dã tâm và thủ đoạn của Trung Quốc, nhưng Trung Quốc là chuyện bên ngoài, vấn nạn bên trong đáng ngại hơn. Có những dấu hiệu cho thấy chủ trương chính sách từ thượng tầng không nhằm làm cho quốc thái dân an, việc đề ra chủ trương, soạn chính sách chỉ để bảo vệ, đem lại lợi ích cho một số cá nhân, lợi ích nhóm. Họa không nằm ở bên ngoài mà ẩn ngay bên trong, thành ra bất kể nhiều đại biểu can ngăn không ưng chuyện miễn thị thực cho ngoại kiều đến các khu kinh tế ven biển, song thị thực giờ đây đã là luật. Và như vậy thì với những cái thông tin này thì rõ ràng tới đây Việt Nam sẽ còn gặp rất nhiều những cái vấn đề phức tạp khi
không có kiểm soát những cái người nhập cảnh này được. Và từ bán đất đến bán nước thì rất gần, nhất là khi trong bộ máy cầm quyền tại Việt Nam đã có quá nhiều các quan chức tham nhũng kinh tế, quyền lực và nguy hiểm nhất là tham nhũng về mặt chính trị. Mà một ví dụ rất điển hình mà chúng ta có thể nhìn thấy đó là ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Mặc dù tuổi đã rất cao, quá tuổi được quy định và năm nay ông đã gần 76 tuổi, nhưng ông vẫn cố bám lấy ghế Tổng Bí thư và Chủ tịch nước mà không thể làm được công việc của mình. Và vừa qua các bạn đã chứng kiến hình ảnh từ tháng 4 năm 2019, ông ta đã bị đột quỵ lần thứ nhất, và từ đó đến nay thì sự xuất hiện của ông gần như là rất ít khi diễn ra, và nếu có thì rất ngắn. Thì đây điều đó chứng tỏ rằng Việt Nam sẽ rất khó khăn trong thời gian tới khi có một con người quá ốm như vậy đứng đầu Đảng và Nhà nước. Đây là hình ảnh Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cảnh Bình thực hiện nghi thức khai trương Trung tâm Văn hóa Trung Quốc tại Hà Nội. Khi hệ thống chính trị, hệ thống công quyền chuyển động theo tác động của những kẻ cầm dây đứng trong hậu trường thì phải giải quyết nội phản song song với phòng ngừa ngoại xâm. Những cá nhân hữu trách sẵn sàng đem công quyền ra bán sỉ và bán lẻ, líu lo, khoa chân múa tay theo ý muốn của những kẻ giật dây để được chia chác các nguồn lợi, chắc chắn không bận tâm về tiền đồ quốc gia, tương lai dân tộc, đã táo tợn đến mức bất chấp nhân tâm, dân ý, nếu ngoại nhân chịu trả giá cao, xá gì mà không bán nước. Và khi một đất nước mà người dân đã bị bỏ rơi, không có quyền ứng cử, bầu cử, thì những lá phiếu do các đại biểu Quốc hội, mà đa phần trong đó là các đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam, đưa ra chỉ nhằm mục đích phục vụ cho lợi ích của nhà nước và nhà cầm quyền tại Hà Nội. Nhiều người trong bộ máy công quyền đã thoái hóa, biến chất, kết bè kéo cánh và trở thành các băng đảng, nhóm tội phạm kinh tế có tổ chức, núp dưới bóng vỏ bọc nhà nước để thâu tóm quyền lực, chính sách, đất đai và sẵn sàng vì quyền lợi mà cấu kết với ngoại bang ra tay triệt hạ, bắt giam và thủ tiêu các tiếng nói phản đối và của người dân trong cả nước. Sự đau khổ này đang từng ngày, từng giờ hành hạ trên 90 triệu người dân Việt Nam đang sống trên mảnh đất hình chữ S. Và chính điều đó cũng sẽ là nguyên nhân dẫn đến sự kết thúc giai đoạn tồn tại cuối cùng của chủ nghĩa cộng sản, chủ nghĩa xã hội trên quê hương Việt Nam. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 30 tháng 11 năm 2019. Các bạn hãy để bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người cùng biết, và hãy bấm nút theo dõi YouTube và Facebook Thời báo.de. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào bản tin tới. Trung Khoa từ Berlin.